bé lắng nghe nhé. Ngày xưa, có một anh nông phu nhà rất nghèo, phải đi ở cho một phú ông. Phú ông tính rất keo kiệt. Đối với kẻ ăn người ở, hắn có rất nhiều mánh khóe để bòn công mà không cần phải trả thêm tiền. Trong nhà hắn có một cô con gái chưa gả chồng. Thấy anh đầy tớ tuổi đã lớn mà chưa có vợ, hắn mới vờ vịt: "Cứ cố làm việc đi con ạ, lão sẽ gả con gái cho." Vốn tính thật thà, nên khi nghe lời đường mật của chủ, anh chàng bỗng nuôi hy vọng làm rể phú ông. Kể từ đó, anh đổ sức ra làm việc không biết mệt. Trời chưa sáng anh đã lội bì bõm ở ngoài đồng, cho đến tận khuya vẫn còn trần lực xây lúa giã gạo, kéo trục, bệnh thừng. Bao nhiêu công việc của chủ giao, dù khó khăn nặng nhọc thế nào, anh cũng không từ chối. Phú ông thấy mưu của mình đắt thì mừng lắm. Đứa con gái của lão đời nào lão lại chịu gả cho hạng người như anh. Lão đã nhận lời gả cho con một nhà giàu ở làng bên cạnh. Vừa mang trầu cao đến chạm hỏi, xong để giấu anh, lão bắt mọi người phải giữ kín. Còn anh vẫn không nghi ngờ gì cả, vẫn quần quật ngày đêm và gửi gắm hy vọng vào ông chủ. Lật đật mà ngày cưới của cô gái đã đến. Hôm ấy, trong nhà phú ông người ta bày bàn dọn ghế, giết lợn mổ gà tấp nập, để cho anh đầy tớ khỏi sinh sự lôi thôi, làm lỡ cuộc vui của con mình. Phú ông gọi anh đến và bảo: "Con làm việc này khá lắm, lão rất là ưng ý. Hôm nay lão đã sửa soạn cổ bàn rồi đây. Nhưng mà con cũng phải có gì làm sính lễ mới được. Ta không đòi tiền bạc ruộng vườn gì cả. Cứ lên rừng chọn cây tre nào có 100 đốt, chặt mang về đây. Lão sẽ cho làm lễ thành hôn. Nếu không có thì lão gả cho người khác đấy." Anh chàng đứng ngẩn người ra một lúc, nhưng sau đó người ta thấy anh cầm rựa cắm cúi ra đi. Lên rừng, anh cố tìm những bụi tre cao rồi lách vào mà chặt. Nhưng mỗi một cây tre ngã xuống là một lần anh thất vọng. Tre trong cao ngất ngưỡng là thế, nhưng nhiều lắm cũng chỉ đến 40 đốt là cùng. Tuy vậy, anh vẫn không chịu nản lòng. Anh lại luồn vào những nơi hiểm hóc, có những bụi tre già, và mặc cho gai tre tua tủa cào rách cả áo, toạc cả da. Anh vẫn không bận tâm, chỉ mong có một cây tre 100 đốt để mang về làm lễ dâng lên cho bố vợ. Anh giơ cao rựa chặt lấy chặt để, nhưng tất cả những cây ngã xuống, đếm đi đếm lại, cũng chỉ hơn những cây trước chừng dăm 7 đốt là cùng. Buồn rầu quá đổi, anh quẳng rựa xuống đất, ngồi khóc nức nở. Tiếng khóc của anh vang động cả núi rừng. Nghe tiếng khóc, Bụt hiện lên trước mặt hỏi: "Con là ai? Cớ sao lại ngồi đây mà khóc?" Anh gạt nước mắt kể lể sự tình cho Bụt nghe. Nghe đoạn, Bụt mới bảo: "Con đừng khóc nữa. Hãy đi chặt lấy 100 đốt tre mang về đây cho ta." Anh nông phu lập tức làm theo lời Bụt dặn. Nhưng khi mang đủ 100 đốt tre về thì anh lại khóc. "Sao con lại khóc?" Anh mới trả lời Bụt rằng: "Phú ông bảo con chặt cây tre có 100 đốt, chứ không phải chặt 100 đốt tre à." Bụt an ủi, rồi bày cho anh sắp 100 đốt tre lại thành một hàng, và hô mấy tiếng: "Khắc nhập, khắc nhập." Anh làm theo lời thì màu nhiệm thay. Khi mấy tiếng hô vừa phát ra, anh đã thấy tất cả các đốt tre dính vào nhau như là từ một cây sinh ra vậy. Hết sức mừng rỡ, anh vội chạy lại định mang tre về. Nhưng dù lấy hết gân sức, cũng không tài nào đỡ lên vai và quay trở về được. Loay hoay mãi, cuối cùng anh buông tre rồi ngồi phịch xuống đất mà khóc. Bụt mới lại hỏi rằng: "Làm sao con lại khóc nữa?" "Cây tre dài quá," anh đáp, "con không cách nào để đưa về nổi." Bụt lại bảo anh hô lên mấy tiếng: "Khắc xuất, khắc xuất." Anh vừa hô xong thì cũng màu nhiệm không kém gì lần trước. Những đốt tre tự nhiên rời ra ngay. Anh mừng quá, hết lời cảm ơn Bụt, rồi xếp tre thành 2 bó, quẩy ra khỏi cửa rừng.
Khi anh về đến nhà, giữa lúc hai họ đang cổ bàn linh đình, cô dâu chú rể sắp bước vào lễ cưới, anh lẳng lặng đặt gánh tre giữa sân, rồi gọi phú ông ra nhận sính lễ. Thấy các đốt tre, phú ông vội quát: "Tao bảo mày chặt cho được một cây tre chăm đốt, chứ có phải chặt 100 đốt tre đâu, rõ là ngớ ngẩn." Chẳng nói chẳng rằng, anh nông phu luôn miệng hô: "Khắc nhập, khắc nhập." Các đốt tre lần lượt chạy ra khỏi bó, rồi dính vào nhau thành một cây cao ngất nghẽo. Phú ông tức mình, chạy lại định lấy cái tre cho nó rời ra, nhưng những tiếng khắc nhập từ miệng anh hô có phép làm cả người phú ông bỗng dính liền vào cây tre, như là một đốt nói thêm vào vậy. Phú ông kêu la ầm ĩ, tiếng kêu ai oái làm cho hai họ hốt hoảng đổ ra sân. Chàng rể là người đầu tiên chạy đến định gỡ cho bố vợ, nhưng hai tiếng khắc nhập của anh nông phu lại làm cho người hắn dính liền vào cây và đội phú ông lên đầu. Đến lượt hai ông thông gia đến gỡ con ra thì cũng bị dính vào nốt. Tiếp đó, họ nhà trai nhà gái cứ mỗi người xông vào gỡ, là một lần bị dính cứng vào tre. Trong khi mọi người sợ xanh cả mắt, thì anh đầy tớ vẫn bình thản đứng ở góc sân để đợi phú ông trả lời. Cuối cùng, phú ông đành phải van lại xin được thả ra và hứa sẽ gả con gái cho anh, không dám nuốt lời nữa. Bấy giờ anh chàng bàn hô lên mấy tiếng khắc xuất, khắc xuất. Lập tức phú ông và mọi người rời khỏi cây tre. Sau đó chàng rể cùng họ nhà trai cắp gói ra về, còn anh nông phu từ đó có được vợ như mong ước. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúc các bé vui vẻ và ngủ ngoan nhé.